One Piece đã mang đến cho khán giả một hành trình phiêu lưu kéo dài hơn 2 thập kỷ, và các bộ movie của nó chính là những điểm nhấn rực rỡ, nơi hội tụ những trận chiến mãn nhãn, những kẻ thù đáng gờm cùng những khoảnh khắc đầy cảm xúc. Từ những tác phẩm đầu tiên mang đậm chất phiêu lưu cho đến những bom tấn được đầu tư mạnh mẽ về nội dung lẫn hình ảnh, mỗi bộ phim One Piece đều có dấu ấn riêng. Nhưng trong số đó, đâu mới thực sự là tác phẩm đáng xem nhất? Bộ nào mang lại trải nghiệm mãn nhãn nhất? Bộ nào sở hữu cốt truyện hấp dẫn và giàu cảm xúc nhất? Hãy cùng khám phá bảng xếp hạng toàn bộ các movie One Piece đã được công chiếu trên màn ảnh rộng, từ những phần ít nổi bật cho đến những siêu phẩm khiến cả thế giới phải dậy sóng. Bảng xếp hạng này được xây dựng dựa trên cảm nhận cá nhân, thông qua việc đánh giá từng cốt truyện, từng nhân vật để đưa ra nhận xét cụ thể. Dĩ nhiên, quan điểm của mỗi người là khác nhau, vậy nên hãy xem với một tinh thần thoải mái nhé. Mở đầu danh sách hôm nay chính là thứ hạng C, nhóm dành cho những bộ movie kém ấn tượng nhất trong loạt phim One Piece. Những tác phẩm thuộc hạng C thường có cốt truyện đơn giản, thiếu điểm nhấn và không đủ hấp dẫn để thực sự cuốn hút khán giả, thiếu sự đầu tư về hình ảnh hoặc cao trào để tạo cảm giác bùng nổ. One Piece 3D là một bước thử nghiệm táo mạo khi lần đầu tiên thương hiệu One Piece chuyển sang CGI. Nghe thì có vẻ thú vị, nhưng thực tế lại không được như mong đợi. Cá nhân tôi thấy đây là một trong những movie kém ấn tượng nhất của series. Câu chuyện xoay quanh việc Luffy bị mất mũ rơm và lao đi tìm. Ý tưởng này có thể thú vị nếu được khai thác tốt, nhưng đáng tiếc bộ phim lại quá đơn giản. Từ đầu đến cuối chỉ là một cuộc rượt đuổi liên tục, không có cao trào thực sự, không có nút thắt hấp dẫn. Phần hình ảnh đáng lẽ là điểm mạnh, vì đây là movie CGI đầu tiên của One Piece, lại trở thành yếu tố gây tranh cãi nhất. Các nhân vật quen thuộc bỗng trở nên xa lạ, chuyển động cứng nhắc, biểu cảm thiếu tự nhiên. Những pha hành động vốn là điểm sáng của One Piece lại không đủ mượt mà, thiếu đi sự mạnh mẽ thường thấy. Cảm giác như phim đang cố gắng thử nghiệm công nghệ mới nhưng lại chưa đủ tinh tế để tạo nên một thế giới sống động như bản vẽ tay truyền thống. Điều này khiến tôi cảm thấy tiếc nuối vì rõ ràng One Piece luôn nổi bật với những pha chiến đấu đầy năng lượng, nhưng ở đây thì mọi thứ lại quá nhẹ đồ. Điểm sáng duy nhất có lẽ là phần âm thanh, nhạc nền vẫn giữ được sự sôi động giúp một số phân cảnh đỡ nhàm chán hơn. Hiệu ứng âm thanh của các đòn đánh cũng khá tốt, giữ được chất riêng của One Piece, nhưng rõ ràng âm thanh hay đến đâu cũng không thể cứu nổi một bộ phim có phần hình ảnh thiếu sức sống. Với thời lượng chỉ khoảng 30 phút, bộ phim trôi qua rất nhanh. Nhịp phim dồn dập có thể là một lợi thế, nhưng cũng chính điều đó khiến nó không có đủ thời gian để xây dựng các tình tiết một cách chặt chẽ. Khi phim kết thúc, tôi cảm thấy hụt hẫng vì mọi thứ chưa thực sự đạt đến điểm bùng nổ cần có. Nếu kịch bản hấp dẫn hơn, thời lượng ngắn không phải là vấn đề, nhưng ở đây thì ngược lại, sự đơn giản quá mức khiến bộ phim không để lại nhiều dấu ấn. Ngay từ khi ra mắt, One Piece 3D, cuộc rượt đuổi mũ rơm đã không nhận được phản hồi tích cực, dù được chiếu kèm với một movie của Toriko. Điểm số trên các trang đánh giá cũng không cao, doanh thu chỉ khoảng 790 triệu yên, không tạo được tiếng vang đáng kể. Tôi nghĩ việc thử nghiệm CGI không phải là ý tưởng tệ, nhưng cách thực hiện lại chưa đủ thuyết phục. Nếu là fan lâu năm và muốn xem cho biết, bộ phim này có thể khiến bạn tò mò, nhưng nếu mong chờ một trải nghiệm hấp dẫn thực sự, có lẽ bạn sẽ thất vọng. Đây không phải là movie tôi nghĩ sẽ nằm trong danh sách đáng nhớ của One Piece đâu. Movie 3, One Piece Chopper's Kingdom on the Island of Strange Animal. Đây là một movie khá đặc biệt trong loạt phim One Piece. Một chú tuần lộc nhỏ bé, dễ thương, bỗng dưng được muôn loài tôn sùng chỉ vì ngoại hình đáng yêu. Cốt truyện đi theo công thức quen thuộc, băng mũ rơm đặt chân đến một vùng đất xa lạ, giúp đỡ những kẻ yếu thế và đối đầu với một nhóm phản diện. Lần này, nhân vật trung tâm là Chopper và những sinh vật cần bảo vệ lại là các loài thú biết nói. Ban đầu, ý tưởng này có nét hấp dẫn riêng, nhưng càng theo dõi tôi càng cảm thấy nó thiếu điểm nhấn. Vấn đề lớn nhất của phim nằm ở cách xây dựng vai trò của Chopper. Thông thường khi một nhân vật chính được đặt vào vị trí quan trọng, họ phải trải qua những thử thách để khẳng định bản thân. Tuy nhiên ở đây Chopper chỉ cần xuất hiện là lập tức được tôn làm vua mà không cần nỗ lực hay sự trưởng thành rõ ràng nào. Nếu kịch bản khai thác sâu hơn vào sự giằng co giữa trọng trách mới và tình cảm dành cho đồng đội, chắc chắn câu chuyện sẽ trở nên cuốn hút hơn rất nhiều. Kẻ phản diện của phim là một nhóm thợ săn chuyên bắt thú để kiếm lợi. Động cơ đơn giản, hành động không quá nguy hiểm và hoàn toàn thiếu sự đặc sắc. So với những phản diện đình đám trong One Piece, những kẻ có lý tưởng mạnh mẽ hay những âm mưu khó lường, thì nhóm này quá nhạt nhòa. Vì vậy các trận chiến cũng không mang lại cảm giác căng thẳng hay kịch tính cần có. Các loại động vật trên đảo có thiết kế thú vị, đầy màu sắc. Mỗi loài đều mang nét độc đáo riêng. Điều này giúp bộ phim duy trì được không khí vui nhộn, nhưng chỉ đẹp thôi thì chưa đủ. Tôi cần những phân cảnh hành động được đầu tư hơn, những đòn thế đầy uy lực, hoặc ít nhất là một trận chiến thực sự đáng nhớ, thứ mà bộ phim không thể mang lại. Bù lại, phần âm thanh vẫn duy trì được chất lượng tốt. Nhạc nền mang đậm chất phiêu lưu, hiệu ứng âm thanh sống động và đội ngũ lồng tiếng vẫn thể hiện tròn vai. Với thời lượng hơn 1 tiếng, tôi từng nghĩ phim sẽ có đủ không gian để phát triển một câu chuyện chặt chẽ.
Nhưng thay vì tập trung vào hành trình của Chopper trong một vai trò của một vị vua, bộ phim lại dành quá nhiều thời gian cho những phân cảnh hài hước giữa cậu và đám thú. Một vài khoảnh khắc đầu có thể mang lại tiếng cười, nhưng càng về sau càng kéo dài một cách không cần thiết, khiến nhịp phim trở nên rời rạc. Ngay từ khi ra mắt, One Piece, Chopper, Vương quốc đảo động vật đã không tạo được tiếng vang lớn. Điểm số trên IMDb 6.2 và My Anime List 6.83 phản ánh đúng thực tế. Đây không phải là một tác phẩm dở, nhưng cũng không đủ hấp dẫn để gây ấn tượng mạnh. Doanh thu 2 tỷ Yên, chứng tỏ thương hiệu One Piece vẫn có sức hút, nhưng so với nhiều movie khác, con số này không quá nổi bật. Tiếp sau hạng C, chúng ta đến với hạng B, nơi tập hợp những bộ phim có ý tưởng hấp dẫn hơn và được đầu tư hơn về mặt nội dung. Movie 5, One Piece Curse of the Sacred Sword. Đây là một trong những movie hiếm hoi lấy Zoro làm trung tâm, nên ngay từ đầu tôi đã khá kỳ vọng. Một thanh kiếm huyền thoại mang lời nguyền, một cuộc đối đầu với quá khứ và tất nhiên là những màn chém kiếm mãn nhãn. Nhưng đáng tiếc, sau khi xem xong, tôi chỉ có thể nói rằng bộ phim này không đủ để trở thành một dấu ấn đáng nhớ trong thế giới One Piece. Điểm số 6.5 trên IMDb và 7.1 trên My Anime List, cùng doanh thu 1,8 tỷ Yên, cho thấy bộ phim không phải là một thảm họa, nhưng cũng chẳng phải là một cú hit. Những con số này phản ánh chính xác cảm nhận của tôi. Một movie có tiềm năng nhưng lại thiếu sự bứt phá. Bộ phim mở đầu khá ổn khi bằng mũ rơm đặt chân đến đảo Asuka, nơi đang lưu giữ thanh kiếm huyền thoại Shichi Seiken, một bảo vật bị đồn đại là có sức mạnh đáng sợ. Và đương nhiên, Zoro không thể bỏ qua một thanh kiếm như vậy, nhưng chưa kịp làm gì, anh đã biến mất một cách bí ẩn. Trong khi hải quân bất ngờ xuất hiện, đẩy cá băng vào một tình thế nguy hiểm. Tình tiết nghe có vẻ hấp dẫn, nhưng cách triển khai lại quá đơn giản, không đủ sức lôi cuốn. Một trong những vấn đề lớn nhất của bộ phim là cách xử lý thanh kiếm Shichi Seiken và lời nguyền của nó. Một thanh kiếm ma quái đáng lẽ phải mang lại cảm giác huyền bí, có tác động lớn đến diễn biến câu chuyện. Nhưng rốt cuộc, lời nguyền này không để lại quá nhiều dấu ấn, không có sự căng thẳng thực sự, không có một mối đe dọa rõ ràng nào khiến băng mũ rơm gặp khó khăn. Khi lời nguyền trở nên mờ nhạt, ý tưởng bắt đầu của bộ phim cũng mất đi phần hấp dẫn nhất. Còn về phản diện chính Saga, người bạn thời thơ ấu của Zoro, hắn nhạt nhòa đến mức tôi gần như quên mất mình đã xem phim này. Một kẻ từng là kiếm sĩ mạnh mẽ, có mối quan hệ đặc biệt với Zoro, đáng lẽ phải mang lại một trận đấu kiếm đáng nhớ. Nhưng thay vì một màn đối đầu đỉnh cao, bộ phim lại khiến Saga trở nên mơ hồ, với động cơ không rõ ràng và một kế hoạch chẳng có gì đặc biệt. Kết quả là hắn không để lại ấn tượng sâu sắc gì cả. Phần hành động cũng không giúp phim trở nên hấp dẫn hơn. Những trận chiến không quá kịch tính, thiếu những pha đấu kiếm đặc sắc, điều mà fan của Zoro mong đợi nhất. Với một movie về kiếm thuật, đáng lẽ nó phải có những màn combat tốc độ cao, những nhát kiếm sắc bén, hoặc chỉ ít là một trận đấu cuối thực sự gay cấn. Nhưng tất cả đều trôi qua một cách quá an toàn, không có khoảnh khắc nào đủ bùng nổ để khiến tôi nhớ lâu. Điểm sáng hiếm hoi của bộ phim có lẽ nằm ở phần âm thanh. Nhạc nền vẫn mang không khí phiêu lưu đặc trưng của One Piece. Các hiệu ứng âm thanh trong chiến đấu cũng được làm khá tốt, với thời lượng hơn 1 tiếng. Bộ phim có đủ không gian để phát triển câu chuyện, nhưng lại lãng phí vào những tình tiết quá dễ đoán, thiếu điểm nhấn. Nhịp phim đều đều, không có cao trào thực sự khiến tôi phấn khích. Tôi đã mong chờ một khoảnh khắc bùng nổ của Zoro, một cú chém mạnh mẽ, một phân cảnh thể hiện nội tâm sâu sắc, hoặc ít nhất là một chút gì đó làm rõ hơn về quá khứ của anh. Nhưng không, Zoro vẫn là Zoro, không có gì thay đổi. Movie 1, One Piece The Movie. Bộ phim mở màn cho loạt movie One Piece ra mắt vào năm 2000, khi anime còn đang ở giai đoạn đầu. Với số điểm 6.9 trên IMDb, 7.09 trên My Anime List và doanh thu khoảng 2,16 tỷ Yên. Đây có thể coi là một khởi đầu tương đối ổn, nhưng nếu xét kỹ về nội dung, đây chưa phải là một bộ phim thực sự ấn tượng. Bối cảnh phim diễn ra trước khi Sanji gia nhập băng, với đội hình chính gồm Luffy, Zoro, Nami và Usopp. Lần này cả nhóm dấn thân vào cuộc truy tìm kho báu của Wu-Nan, một hải tặc huyền thoại được mệnh danh là vua kho báu. Nhưng tất nhiên không dễ dàng gì để lấy được kho báu này, vì El Drago, một tên cướp biển tham lam, cũng đang nhắm đến nó. Hắn sở hữu trá quỷ Goe Goe no Mi, cho phép tung ra những đòn sóng âm bằng cách la hét. Trước hết, phản diện chính El Drago quá nhạt nhòa. Hắn chỉ là một kẻ mê vàng, không có mục tiêu gì ngoài việc làm giàu, không có quá khứ đặc biệt, không có động cơ sâu xa. El Drago thiếu đi sự hấp dẫn cần có của một phản diện đáng nhớ. Trận đấu với Luffy kết thúc quá nhanh, thiếu kịch tính, khiến tôi gần như không cảm nhận được sự nguy hiểm từ hắn. Kịch bản phim đơn giản đến mức khó có thể mong đợi một cú twist hay cao trào thực sự. Hành trình truy tìm kho báu diễn ra khá suôn sẻ, không có những tình huống đủ căng thẳng để đẩy nhân vật vào thế khó. Về mặt hình ảnh, phim mang phong cách hoạt hình thời kỳ đầu của One Piece với nét vẽ đơn giản nhưng vẫn giữ được sự sống động. Những ai từng xem anime từ những ngày đầu sẽ thấy thân thuộc với phong cách này. Tuy nhiên, nếu xét về tổng thể hình ảnh, movie này không có gì thực sự ấn tượng.
Nhưng bên cạnh đó, phần nhạc nền mang đúng tinh thần phiêu lưu, vui nhộn của One Piece, tạo cảm giác hứng khởi dù cốt truyện không có gì quá đặc sắc. Các hiệu ứng âm thanh trong các pha hành động cũng được làm khá ổn, giúp giữ được không khí sôi động cần thiết. Thay vì tận dụng thời lượng để xây dựng cao trào, phim lại kể chuyện một cách quá an toàn, thiếu những khoảnh khắc bùng nổ. Trận chiến cuối cùng với El Drago quá ngắn và thiếu hấp dẫn, không tạo được cảm giác căng thẳng hay hoành tráng như một trận đánh cuối cùng đáng nhớ. Đến với hạng A, không phải bộ nào cũng đạt đến cùng một mức chất lượng. Một số phim làm rất tốt nhưng vẫn có vài điểm chưa thực sự thuyết phục. Có những phim giữ được sự cân bằng, không có điểm yếu rõ ràng nhưng cũng chưa đạt được đến mức xuất sắc. Và cũng có những phim tạo ấn tượng mạnh hơn hẳn, gần như chạm đến tầm S nhưng vẫn còn thiếu một chút gì đó. Vì vậy, chia hạng A thành hạng A trừ, A và A cộng giúp làm rõ sự khác biệt này. Trước tiên là A trừ. Movie 7, One Piece The Giant Mechanical Soldier of Karakuri Castle. Phần phim thứ 7 trong loạt phim movie One Piece. Bộ phim theo chân bằng mũ rơm đến Mecha Island, một hòn đảo đầy dẫy công nghệ tiên tiến và những cỗ máy khổng lồ, và nó là một hòn đảo trên lưng của một con rùa khổng lồ. Họ bị cuốn vào âm mưu của Ratchet, kẻ cai trị hòn đảo, khao khát tìm kiếm sức mạnh để chinh phục thế giới. Chính mẹ của Ratchet, một bà lão tinh danh, là người tung tin đồn về một kho báu bí ẩn nhằm dụ dỗ những hải tặc lên đảo để phục vụ cho kế hoạch của con trai mình. Với doanh thu 990 triệu yên và điểm số 6.4 trên IMDb, 7.17 trên MyAnimeList, movie này không quá nổi bật trong thương hiệu One Piece nhưng vẫn mang đến trải nghiệm phiêu lưu độc đáo với yếu tố khoa học công nghệ. Tôi luôn thích những cuộc phiêu lưu của băng mũ rơm khi họ đặt chân đến những vùng đất kỳ lạ, nhưng lần này thì khác. Đảo Mecha mang một cảm giác hoàn toàn mới, nơi công nghệ và máy móc trở thành trung tâm, không còn những hòn đảo nhiệt đới hoang sơ hay những vương quốc thần thoại. Lần này băng mũ rơm lạc vào một thế giới đầy cơ khí, những cỗ máy khổng lồ và cả những bí ẩn khoa học viễn tưởng. Cá nhân tôi thấy đây là một hướng đi thú vị, nhưng đồng thời cũng có rủi ro. Một phần hay của One Piece là sự pha trộn giữa phiêu lưu và tinh thần tự do của hải tặc. Nhưng khi đưa công nghệ vào quá nhiều, nó có thể làm mất đi chất riêng của nó. Rất may là bộ phim vẫn giữ được sự cân bằng, dù có đôi lúc cảm thấy nó hơi lạc khỏi phong cách quen thuộc. Các trận chiến giữa bằng mũ rơm và những cỗ máy khổng lồ thực sự đã mang đến cảm giác khác lạ so với những cuộc đối đầu thông thường. Robin cũng có một vai trò khá quan trọng, và tôi luôn thích cách cô ấy đóng vai trò người giải mã bí ẩn trong những chuyến hành trình của bằng mũ rơm. Nhưng Zoro và Sanji gần như bị lu mờ hoàn toàn. Nói về phần hình ảnh, phải công nhận bộ phim làm khá tốt. Những cảnh chiến đấu với robot khổng lồ mang đến cảm giác hoành tráng. Cách bộ phim sử dụng hiệu ứng ánh sáng để làm nổi bật các chi tiết cơ khí. Hòn đảo Mecha trông thực sự ấn tượng với những công trình khổng lồ và hệ thống tự động phức tạp. Điểm nhấn ấn tượng nhất chắc chắn là trận chiến cuối cùng giữa Luffy và Ratchet. Một cuộc đối đầu giữa sức mạnh của con người và công nghệ hiện đại. Ratchet sử dụng những cỗ máy tối tân để áp đảo, nhưng Luffy vẫn tìm ra cách xoay chuyển tình thế. Khoảnh khắc cậu biến cơ thể mình thành một lưỡi cưa khổng lồ cắt đôi tòa tháp trong trận chiến thực sự là một cảnh phim mãn nhãn, mang đến sự phấn khích cho người xem. Âm thanh cũng là một điểm cộng. Những hiệu ứng như tiếng động cơ, kim loại va chạm hay các trận chiến giữa những cỗ máy khổng lồ đều được xử lý rất tốt. Nhạc nền vẫn giữ vững tinh thần phiêu lưu của One Piece, kết hợp giữa những giai điệu hào hùng và những bản nhạc nhẹ nhàng khi cần thiết. Nhân vật phản diện lần này cũng không thực sự quá ấn tượng. Mặc dù xuất hiện hoành tráng, nhưng động cơ của hắn lại không đủ sâu sắc để tạo ra một màn cao trào thực sự mạnh mẽ. Nếu nhân vật phản diện có một câu chuyện nền tảng thú vị hơn, tôi nghĩ bộ phim sẽ hấp dẫn hơn rất nhiều. Movie 8, One Piece, The Desert Princess and the Pirates. Thành thật mà nói, khi biết One Piece Movie 8 sẽ là phiên bản tóm gọn của Arc Alabasta, tôi đã khá háo hức. Nhưng khi bộ phim cố gắng nhồi nhét tất cả những gì tinh túy nhất của arc này vào 90 phút, điều đó không thể nào trọn vẹn được. Nếu bạn chưa từng xem Arc Alabasta, đây chắc chắn không phải là cách hay để tiếp cận câu chuyện. Phim cắt xén khá nhiều chi tiết quan trọng, khiến mối quan hệ giữa Vivi và bằng mũ rơm bị giản lược đến mức khó có thể cảm nhận hết được tình cảm và sự gắn bó của họ. Vivi là một trong những nhân vật có câu chuyện cảm động nhất của One Piece, nhưng trong bản movie này, mọi thứ cứ lướt qua quá nhanh, chưa kịp thấm đã hết phim. Còn nếu bạn đã từng xem arc này rồi, bộ phim có thể giống như một phiên bản highlight giúp bạn ôn lại những khoảnh khắc đáng nhớ với đồ họa được nâng cấp. Và đây chính là điểm mạnh lớn nhất của movie này. Hình ảnh đẹp hơn hẳn anime gốc. Phải công nhận rằng màu sắc tươi hơn, hiệu ứng mượt hơn, các trận chiến cũng hoành tráng hơn, nhất là trận Luffy đấu với Crocodile. Tuy bị rút gọn nhưng bù lại hiệu ứng cát, những cú đấm mạnh mẽ của Luffy và màn phản đòn cuối cùng trông đã mắt hơn rất nhiều so với phiên bản anime cũ. Cảnh Zoro đấu với Mr. One cũng được trau chuốt khá tốt, nhưng vì thời lượng phim quá ngắn nên không thể lột tả hết được hành trình bừng tỉnh của Zoro khi cậu học cách chém thép. Nhưng dù có hình ảnh đẹp, Movie 8 vẫn mắc một sai lầm lớn, rút gọn quá mức.
Một trong những điều khiến arc Alabasta trở nên tuyệt vời chính là cách câu chuyện được xây dựng từ sự tuyệt vọng của Vivi khi cố gắng cứu vương quốc, những âm mưu của Crocodile, sự hy sinh của băng mũ rơm cho đến trận chiến đỉnh cao cuối cùng. Nhưng ở đây, vì phải cắt giảm thời gian, cảm xúc chưa kịp dâng lên thì đã bị cắt ngang. Một số đoạn đối thoại đáng nhớ cũng bị bỏ qua, khiến nhân vật mất đi chiều sâu cần thiết. Trận chiến giữa Luffy và Crocodile lẽ ra phải là đỉnh cao của bộ phim nhưng lại diễn ra quá nhanh, không có đủ thời gian để thể hiện sự tuyệt vọng của Luffy trước một đối thủ quá mạnh. Trong anime và manga, Crocodile là một kẻ phản diện thông minh và đáng gờm, nhưng trong bản movie này, hắn không để lại ấn tượng mạnh mẽ như bản gốc. Nếu so sánh, bộ phim này giống như một bát mì gói, nhanh gọn, dễ xem, vẫn ngon nhưng thiếu đi hương vị đậm đà của một tô mì được nấu kỹ lưỡng. Phim giúp người xem thưởng thức lại arc Alabasta với hình ảnh đẹp hơn, nhưng nếu muốn thực sự cảm nhận câu chuyện một cách đầy đủ, anime và manga vẫn là lựa chọn tốt hơn nhiều. Movie 2, One Piece Clockwork Island Adventure. Sau phần movie đầu tiên còn khá nhạt nhòa, One Piece Movie 2, chuyến phiêu lưu trên đảo máy đồng hồ đã có một sự nâng cấp đáng kể, từ chất lượng hình ảnh cho đến cốt truyện và cả phản diện. Bộ phim mở đầu với không khí khá thư giãn khi băng mũ rơm đang tận hưởng kỳ nghỉ giữa đại dương, nhưng không vui vẻ được bao lâu, thảm họa ập đến, con tàu Going Merry bị đánh cắp ngay trước mặt họ. Không chỉ mất tàu, họ còn mất luôn những thứ quan trọng nhất, kiếm của Zoro, mũ rơm của Luffy, nói cách khác là mất luôn lòng tự trọng của một hải tặc. Không thể để yên chuyện này, băng mũ rơm nhanh chóng truy tìm kẻ đã cướp tàu, dẫn dắt họ là hai anh em trộm vặt Borodo và Akisu, những người tiết lộ rằng băng cướp biển Trump Siblings chính là thủ phạm. Hiện đang trú ngụ trên Clockwork Island, một hòn đảo với kiến trúc cơ khí đầy thú vị nhưng cũng không kém phần nguy hiểm. Phải nói rằng, so với movie đầu tiên, phản diện của phần này có phần ra dỉ hơn. Trump Siblings do Bear King cầm đầu không chỉ là một băng cướp biển tầm thường mà còn có tham vọng kiểm soát toàn bộ vùng biển này. Điểm cộng lớn ở đây là dàn thuộc hạ của hắn không chỉ xuất hiện cho có mà thực sự gây khó khăn cho từng thành viên của băng mũ rơm. Điều này khiến cho các trận chiến trở nên kịch tính hơn và không còn cảm giác một chiều như ở movie trước. Và tất nhiên, một trong những yếu tố quan trọng nhất của bất kỳ movie One Piece nào chính là những trận chiến. Ở movie này, các pha combat đã được nâng cấp đáng kể, không còn là những trận đấu chóng vánh, thay vào đó là những màn giao tranh được dàn dựng có cao trào rõ ràng, giúp từng nhân vật có cơ hội tỏa sáng. Cảnh Zoro lấy lại kiếm và thanh toán kẻ đã lấy nó, hay cảnh Sanji thể hiện sức mạnh của mình đều rất đáng xem. Đặc biệt, trận đối đầu giữa Luffy và Bear King mang lại cảm giác mãn nhãn hơn rất nhiều so với trận chiến có phần đơn giản ở movie đầu tiên. Ngoài phần chiến đấu, điểm khiến tôi thích thú nhất chính là bối cảnh của Clockwork Island. Hòn đảo này không chỉ là một nơi đơn thuần để diễn ra câu chuyện mà thực sự có cá tính riêng. Những công trình cơ khí, những cơ chế độc đáo trên đảo giúp thế giới trong phim trở nên sinh động hơn rất nhiều. Nếu bạn từng mê mẩn những hòn đảo kỳ lạ trong One Piece thì Clockwork Island chắc chắn sẽ khiến bạn cảm thấy hứng thú. Âm nhạc tiếp tục mang đậm chất One Piece, tạo cảm giác phiêu lưu đặc trưng. Những bản nhạc nền trong các trận chiến được cải thiện rõ rệt, giúp tăng thêm cảm giác kịch tính. Hiệu ứng âm thanh khi các nhân vật ra đòn cũng được chăm chút hơn, khiến từng phát hành động trở nên sống động và chân thực hơn. Tuy nhiên, nếu xét trên tổng thể, movie này vẫn chưa thể đạt đến mức hoàn hảo. Dù cốt truyện đã có sự cải thiện, nhưng một số tình tiết vẫn khá đơn giản, chưa đủ sức nặng để tạo ra những khoảnh khắc cảm xúc mạnh mẽ như trong manga hay anime chính. Một số nhân vật phản diện dù được xây dựng tốt hơn phần trước, nhưng vẫn chưa có đủ chiều sâu để trở nên thực sự đáng nhớ. Dù vậy, xét trên góc độ một bộ phim giải trí, chuyến phiêu lưu trên đảo máy đồng hồ đã làm tốt nhiệm vụ của mình. Doanh thu 3 tỷ Yên so với 2 tỷ Yên của phần trước là một minh chứng rõ ràng rằng bộ phim này có sức hút hơn hẳn so với movie đầu tiên. Dù điểm số trên IMDb và MyAnimeList có thể không quá cao, nhưng với tư cách một fan One Piece, tôi thấy đây là một movie đáng xem. Movie 9, One Piece Episode of Chopper, Bloom in the Winter Miracle Sakura. Arc Drum Island sau khi xem xong, tôi có một cảm giác lẫn lộn, đẹp hơn, hoành tráng hơn, nhưng không còn cảm xúc mạnh mẽ như trước. Một trong những thay đổi lớn nhất là việc đưa Robin và Franky vào câu chuyện. Dù ở thời điểm đó, họ vẫn chưa gia nhập bằng mũ rơm. Điều này giống như một thế giới song song, nhưng cũng phải thừa nhận rằng sự xuất hiện của họ chắc chắn là một điểm cộng. Drum Island trong manga và anime là câu chuyện về sự mất mát, hy vọng và lòng dũng cảm. Mối quan hệ giữa Chopper và bác sĩ Hilolook là linh hồn của arc này. Nhưng trong movie, những khoảnh khắc này bị cắt gọn đôi chút. Cảnh Chopper ăn trá ác quỷ trong tuyệt vọng và được bác sĩ Hilolook cứu vẫn có, nhưng không còn chi tiết. Trong anime, những cảnh này khiến tôi phải dừng lại vài phút để ngẫm nghĩ, nhưng trong movie, cảm xúc đến rồi đi quá nhanh. Wapol vẫn là phản diễn chính, nhưng lần này có thêm Mitsuru, anh trai của hắn, sở hữu năng lực điều khiển chất độc.
Nghe có vẻ thú vị, nhưng thực tế hắn không để lại nhiều ấn tượng so với những phản diện khác. Mushiro thiếu chiều sâu cần thiết để trở thành một mối đe dọa đáng nhớ. Một trong những điểm sáng nhất chính là phần hình ảnh. Drum Island trong phiên bản này thực sự đẹp hơn rất nhiều. Những cơn bão tuyết, ánh sáng và các hiệu ứng địa hình được làm lại chi tiết, giúp bối cảnh trở nên sống động hơn bao giờ hết. Nhạc nền vẫn giữ được chất phiêu lưu đặc trưng của One Piece, nhưng chưa đủ mạnh để đẩy cảm xúc lên cao trào như trong bản gốc. Vì nhịp phim nhanh hơn, một số đoạn hội thoại quan trọng bị rút ngắn, khiến cảm xúc chưa kịp chạm đến người xem đã chuyển sang cảnh khác. Khoảnh khắc Chopper rơi đào giữa chùm pháo hoa của bác sĩ Kureha, một trong những cảnh cảm động nhất, cũng bị đẩy nhanh quá mức, mất đi phần lớn sức nặng vốn có. Giống như movie 8, nàng công chúa sa mạc và những tên hải tặc, đây cũng là một bản làm lại với hình ảnh và âm thanh cải tiến đáng kể. Tuy nhiên, nếu phải chọn giữa hai bộ phim này, tôi vẫn thích phần phim của Chopper hơn. Dù đã có những thay đổi khiến cảm xúc không còn vẹn nguyên như bản gốc, nó vẫn mang đến một câu chuyện gần gũi hơn so với những gì arc Drum Island thể hiện trong manga và anime. Trong khi đó, Episode of Alabasta bị hạn chế hơn nhiều do phải tóm gọn một arc dài và thời lượng movie, khiến mạch phim trở nên gấp gáp và mất đi nhiều tình tiết quan trọng. Movie 9 dù chưa hoàn hảo, vẫn là một bản remake đáng xem hơn nếu bạn yêu thích câu chuyện về Chopper. Movie 4 One Piece Dead End Adventure. Đây không chỉ là một bộ phim về đua thuyền đơn thuần, mà còn là một màn rượt đuổi đầy kịch tính, nơi băng mũ rơm không chỉ phải chiến đấu vì chiến thắng, mà còn vì mạng sống của chính mình. Mọi chuyện bắt đầu khi băng mũ rơm nghe về cuộc đua tử thần, một giải đấu nguy hiểm dành cho riêng hải tặc với phần thưởng không thể hấp dẫn hơn. Và đúng với phong cách nghĩ là làm của Luffy, cậu ấy không chần chừ mà lao vào ngay cuộc chơi, cộng thêm phần thưởng lớn thì Nami không thể không theo. Đứng sau cuộc đua là Gaspard, một cựu phó đô đốc hải quân biến chất và cũng là phản diện chính của phần này. Điều đáng sợ nhất là hắn sở hữu trái ác quỷ Ame Ame no Mi, cho phép biến cơ thể thành một loại chất dẻo gần như bất khả xâm phạm trước các đòn tấn công vật lý. Bộ phim còn giới thiệu một nhân vật mới đầy thú vị, Shiraya, một thợ săn tiền thưởng bí ẩn mang trong mình mối thù sâu nặng với Gaspard. Trong một cuộc đua mà không ai tin ai, ranh giới giữa đồng minh và kẻ thù trở nên mờ nhạt, khiến mọi thứ càng trở nên căng thẳng hơn. Điểm hấp dẫn của cuộc đua tử thần chính là sự kết hợp giữa đua thuyền tốc độ cao và những trận chiến nghẹt thở. Nhịp phim nhanh, dồn dập nhưng vẫn không thiếu đi những khoảnh khắc đi vào lòng đất đầy hài hước của băng mũi rơm. Tôi thực sự thích cách bộ phim giữ được tinh thần đặc trưng của One Piece, nơi căng thẳng và hài hước luôn song hành một cách hoàn hảo. Gaspard là một phản diện mạnh, nhưng đáng tiếc là bộ phim chưa khai thác sâu về quá khứ và động cơ của hắn. Là một cựu phó đô đốc hải quân, đáng ra hắn có thể là một phản diện xuất sắc hơn nếu có thêm đất diễn để làm rõ câu chuyện của mình. Dù vậy, màn đối đầu giữa Luffy và Gaspard vẫn là một điểm sáng, khi Luffy phải tìm cách đánh bại một kẻ gần như miễn nhiễm với đòn tấn công vật lý. Đây không chỉ là cuộc chiến về sức mạnh mà còn là về ý chí, thứ luôn làm nên sự khác biệt của One Piece. So với các movie trước, phần này có sự nâng cấp đáng kể về mặt hình ảnh, đặc biệt là trong những cảnh đua thuyền và chiến đấu. Những pha rượt đuổi trên biển được dàn dựng cực kỳ ấn tượng, khiến tôi thực sự cảm nhận được tốc độ và sự nguy hiểm của cuộc đua. Hiệu ứng của trái ác quỷ Ame Ame no Mi cũng được thể hiện khá tốt, khiến Gaspard thực sự trở thành một đối thủ đáng gờm. Dù không đạt điểm số quá cao trên các nền tảng đánh giá 7.2 trên IMDb và 7.51 trên MyAnimeList, nhưng doanh thu 2 tỷ Yên đã chứng minh rằng khán giả vẫn sẵn sàng ra rạp để hòa mình vào chuyến phiêu lưu cùng băng mũ rơm. Còn bây giờ, hãy cùng tôi chuyển sang rank S-trừ. Movie 13 One Piece Film Gold. Không còn truy tìm kho báu hay chống lại những kẻ thù nguy hiểm trên biển. Lần này, băng mũi rơm lại tự nguyện lao đầu vào một sòng bạc xa hoa, nơi họ nhanh chóng bị vắt đến đồng cuối cùng. Băng mũ rơm cập bến Grand Tesoro, một thành phố nổi khổng lồ, xa hoa đến mức ngay cả hải quân cũng không dám can thiệp. Chủ nhân của nơi này là Guild Tesoro, một ông trùm casino sở hữu trái ác quỷ Goru Goru no Mi, cho phép hắn điều khiển vàng theo ý muốn. Một nơi xa hoa đến mức khó tin như vậy chắc chắn không thể nào chỉ đơn thuần là thiên đường dành cho những kẻ may mắn. Và đúng như dự đoán, Grand Tesoro thực chất là một chiếc bẫy tinh vi. Những kẻ đặt chân đến đều trở thành con nợ, thậm chí là nô lệ nếu họ không biết điểm dừng. Băng mũ rơm với bản tính liều lĩnh đã vô tình bước vào trò chơi do chính Tesoro sắp đặt. Tất cả diễn ra quá nhanh, một khoảnh khắc trước, họ vẫn còn là những vị khách hào hứng tận hưởng cuộc sống xa xỉ. Khoảnh khắc sau, họ mất sạch mọi thứ. Luffy và đồng đội nhận ra rằng lần này họ không chỉ phải chiến đấu bằng sức mạnh, mà còn phải tìm cách đánh bại Tesoro ngay trên sân chơi của hắn. Tesoro là hiện thân của lòng tham và sự thao túng. Hắn không chỉ có sức mạnh từ trái ác quỷ, mà còn nắm trong tay cả một đế chế casino, nơi tiền bạc quyết định mọi thứ. Điều đặc biệt ở Tesoro chính là quá khứ của hắn từng là một kẻ nghèo khổ, bị những kẻ giàu có chèn ép.
Chính điều đó đã biến hắn trở thành một kẻ cuồng quyền lực, tin rằng chỉ có vàng và tiền bạc mới có thể kiểm soát thế giới. Chi tiết này thực sự làm nhân vật trở nên có chiều sâu hơn, khiến hắn không chỉ là một kẻ phản diện đơn thuần mà còn là một biểu tượng của sự tha hóa khi con người rơi vào lòng tham vô đáy. Một trong những điểm sáng lớn nhất của One Piece Film Gold chính là phần hình ảnh. Bộ phim ngập tràn trong sắc vàng lấp lánh, tạo nên một bầu không khí xa hoa nhưng đồng thời cũng mang lại cảm giác ngột ngạt và áp lực. Những cảnh chiến đấu trong phim được thiết kế cực kỳ mãn nhãn. Với năng lực của mình, Tesoro có thể biến toàn bộ chiến trường thành vũ khí bằng cách điều khiển vàng theo ý muốn. Điều này tạo ra những trận chiến sáng tạo và hoành tráng hơn hẳn so với các movie trước. Bên cạnh bằng mũ rơm, bộ phim còn mang đến sự xuất hiện của nhiều nhân vật khách mời đặc biệt, làm tăng thêm sự hấp dẫn. Sabo và Rob Lucci đều có mặt, tạo nên những khoảnh khắc bất ngờ và những pha giao tranh đầy phấn khích. Ngoài ra, một số nhân vật mới cũng khá thú vị, đặc biệt là những người đã từng là nạn nhân của Tesoro, những kẻ mang trong mình mối thù sâu sắc về hắn và sẵn sàng giúp băng mũ rơm lật đổ kẻ thống trị của Grand Tesoro. Nhịp phim được duy trì tốt, không giống như một số movie trước có phần mở đầu hơi dài dòng. Bộ phim này đưa người xem vào cuộc ngay từ những phút đầu tiên. Nhịp phim nhanh chóng nhưng không vội vã, người xem có đủ thời gian để cảm nhận được sự xa hoa của Grand Tesoro. Trước khi tất cả mọi thứ sụp đổ, bộ phim cũng biết cách đẩy cao trào lên đúng lúc, từ những trò chơi gian lận, những pha trốn thoát ngoạn mục cho đến trận chiến cuối cùng đầy kịch tính. Tất cả đều được xây dựng hợp lý. Không chỉ thu hút về mặt nội dung, bộ phim còn đạt được thành công đáng kể với điểm số 7.1 trên IMDb và 7.87 trên MyAnimeList, phản ánh sự đón nhận tích cực từ người hâm mộ. Đặc biệt, với doanh thu 5,18 tỷ Yên, đây là một trong những movie One Piece có doanh thu cao nhất. Những con số này hoàn toàn xứng đáng với chất lượng của bộ phim. Movie 15, One Piece Film Red. Ngay từ những giây phút đầu tiên, One Piece Film Red mang đến một trải nghiệm hoàn toàn khác biệt so với những movie trước. Không phải những trận chiến hoành tráng ngay lập tức, mà là một buổi đại nhạc hội rực rỡ trên đảo Elegia. Một bầu không khí mới lạ nhưng lại đầy mê hoặc. Trọng tâm của bộ phim lần này không phải là một cuộc phiêu lưu hay một trận chiến đơn thuần, mà là sự đối đầu giữa những lý tưởng. Uta, một ngôi sao âm nhạc nổi tiếng, không chỉ muốn mang đến niềm vui qua giọng hát mà còn muốn tạo ra một thế giới không còn đau khổ. Nghe có vẻ lý tưởng, nhưng tôi không khỏi tự hỏi, một thế giới không còn nỗi buồn có thực sự là tự do? Điều khiến tôi thực sự thích thú chính là cách bộ phim khai thác những mâu thuẫn nội tại của nhân vật. Đây không phải là câu chuyện về người tốt chống lại kẻ xấu, mà là một sự va chạm giữa những niềm tin khác nhau. Tuy nhiên, điểm nhấn lớn nhất đối với tôi không chỉ là Uta, mà chính là sự xuất hiện của Shanks. Sau hơn 20 năm, cuối cùng chúng ta cũng có cơ hội thấy anh hành động thực sự. Không chỉ là một cái bóng xa vời trong truyền thuyết. Và khi anh ra tay, tôi phải thừa nhận rằng mình đã nổi da gà. Haki bá vương áp đảo, phong thái của một tứ hoàng và một quá khứ khiến tôi càng khao khát biết thêm về con người này. Chỉ một vài chi tiết nhỏ được hé lộ, nhưng đủ để dấy lên vô số câu hỏi. Shanks thực sự đến từ đâu? Quá khứ của anh có liên quan gì đến chính quyền thế giới? Nhưng bí ẩn này không được giải đáp hoàn toàn, mà chỉ được nhấn nhá một cách đầy ẩn ý, khiến tôi càng tò mò hơn bao giờ hết. So với các movie trước, phim Red có cách kể chuyện khá độc đáo. Nếu ai đó mong chờ một bộ phim thuần hành động, có lẽ sẽ cảm thấy hơi lạ lẫm, thậm chí khó theo dõi với cách kết hợp âm nhạc và câu chuyện. Nhưng nếu chấp nhận nó như một sự đổi mới, thì đây là một trong những phần movie đáng nhớ nhất của One Piece. Băng mũ rơm không chỉ hỗ trợ Luffy mà còn góp phần quan trọng vào việc giải mã bí ẩn của Uta. Các trận chiến mãn nhãn kết hợp với những khoảnh khắc hài hước giúp cân bằng nhịp phim. Đặc biệt, bộ phim còn mang đến một khoảnh khắc ấn tượng khi hé lộ Gear 5 của Luffy, khiến fan không khỏi phấn khích. Những bài hát không chỉ là nhạc nền mà là một phần của câu chuyện. Chúng phản ánh cảm xúc, suy nghĩ của nhân vật và góp phần xây dựng thế giới của bộ phim. Với sự góp giọng của Ado, một ca sĩ trẻ đầy tài năng, các ca khúc trong phim thực sự có sức hút mạnh mẽ. Dĩ nhiên, không phải ai cũng thích sự thay đổi này. Một số fan có thể cảm thấy tiếc nuối khi Luffy và băng mũ rơm không còn là trung tâm tuyệt đối của câu chuyện. Nhưng chính vì vậy, tôi lại cảm thấy phim Red mang đến một góc nhìn mới. One Piece không chỉ là hành trình của băng mũ rơm, mà còn là câu chuyện của những con người khác, những số phận và lý tưởng đan xen trong thế giới rộng lớn này. One Piece phim Red không chỉ là một movie giải trí, mà còn đặt ra những câu hỏi về tự do, lý tưởng và sức mạnh của những giấc mơ. Một bộ phim khiến tôi vừa phấn khích, vừa có chút gì đó lắng đọng khi rời khỏi rạp. Không phải ngẫu nhiên mà bộ phim thu về 20,33 tỷ Yên trên toàn cầu, trở thành movie One Piece có doanh thu cao nhất từ trước đến nay. Và đặc biệt, những ai muốn biết thêm về Shanks chắc chắn sẽ không thể bỏ qua. Nếu có một bộ phim One Piece nào khiến tôi cảm thấy bùng nổ như khi xem Avengers Endgame thì chắc chắn đó là Stampede. Không cần những bí ẩn thế kỷ hay triết lý sâu xa,
Stampede đơn giản là một bữa đại tiệc hành động với những trận chiến cháy khét, dàn nhân vật đông đảo và một phản diện mạnh đến mức cả chính quyền thế giới cũng phải e ngại. Tất cả bắt đầu khi bằng mũ rơm nhận được lời mời tham gia lễ hội hải tặc, một sự kiện hoành tráng do Buena Festa tổ chức, quy tụ vô số hải tặc khét tiếng từ khắp nơi trên thế giới. Đối với một fan lâu năm chắc cũng sẽ đoán được, một sự kiện thế này đồng nghĩa với một cơn bão sắp ập đến. Và đúng như dự đoán, sự xuất hiện của Douglas Bullet, cựu thành viên của băng Roger, đã ngay lập tức biến lễ hội thành chiến trường. Điều làm Stampede đặc biệt chính là dàn nhân vật siêu khủng quy tụ. Đây không chỉ là sân chơi của băng mũ rơm, mà là nơi các thế lực tạm gác lại mâu thuẫn để đối đầu với một kẻ thù chung. Mỗi nhân vật đều có đất diễn và khoảnh khắc tỏa sáng. Điều này khiến bộ phim trở nên cuốn hút từ đầu đến cuối. Vì không ai biết tiếp theo sẽ là ai ra tay, và mỗi người lại mang đến một phong cách chiến đấu độc đáo. Nếu chỉ có thể dùng một từ để miêu tả hình ảnh trong Stampede thì đó là choáng ngợp. Các pha chiến đấu được trau chuốt đến từng chi tiết với hiệu ứng hoành tráng. Stampede không để người xem có một giây nghỉ ngơi, mọi thứ diễn ra liên tục và dồn dập. Thiết kế hình thái chiến đấu của Bullet cũng là một điểm nhấn. Không chỉ mạnh, hắn còn mang dáng dấp của một cỗ máy chiến tranh khổng lồ, khiến tôi liên tưởng đến những trận đại chiến robot trong các bộ anime mecha kinh điển. Những cảnh hắn nghiền nát đối thủ thực sự khiến tôi cảm thấy sự chênh lệch sức mạnh rõ rệt giữa hắn và phần còn lại. Dàn lồng tiếng vẫn giữ nguyên chất lượng đỉnh cao của One Piece. Tôi thực sự phấn khích khi nghe phân đoạn cả hai tranh cãi về lý tưởng của bản thân. Không ai chịu thua ai. Những chi tiết nhỏ như vậy khiến cảm xúc bùng nổ hơn rất nhiều. Về mặt thành tích, Stampede không chỉ được lòng người hâm mộ mà còn đạt điểm số khá cao, 7.5 trên IMDb và 8.19 trên MyAnimeList. Đây là một trong những movie One Piece được đánh giá cao nhất về độ giải trí và mãn nhãn. Stampede không chỉ cố gắng trở thành một câu chuyện đầy triết lý hay cảm xúc, mà đơn giản là một bộ phim để fan tận hưởng những trận chiến cháy khét và những màn hội ngộ mãn nhãn. Với số lượng nhân vật khổng lồ, những pha đối đầu liên tục và phần hình ảnh được đầu tư kỹ lưỡng, đây chắc chắn là một trong những movie One Piece đáng xem nhất với bất kỳ ai yêu thích hành động. Movie 10, One Piece phim Strong World là một trong những movie ấn tượng nhất của thương hiệu này. Không chỉ là một cuộc phiêu lưu mới của băng mũ rơm, bộ phim còn mang đến một phản diện có tầm ảnh hưởng lớn, Shiki, sư tử vàng. Ra mắt vào năm 2009, Strong World không chỉ tạo dấu ấn về mặt nội dung mà còn là một cú hit thương mại. Với điểm số 7.5 trên IMDb và 8.05 trên MyAnimeList và doanh thu 4,8 tỷ yên. Ngay từ những phút đầu tiên, tôi đã bị cuốn vào cách Shiki được khắc họa. Hắn không phải kiểu phản diện xuất hiện rồi bị quên lãng. Hắn là một phần của lịch sử, một hải tặc từng đối đầu với Goldie Roger. Một kẻ khiến hải quân phải dốc toàn lực để ngăn chặn. Điều này ngay lập tức làm tôi thấy hắn khác biệt so với những phản diện thông thường của các movie trước. Tham vọng của Shiki cũng là một điểm khiến tôi thấy thú vị. Hắn không chỉ đơn giản chỉ muốn trở thành hải tặc mạnh nhất, mà còn muốn tái định hình thế giới theo ý mình. Trong một thế giới nơi kẻ mạnh cai trị kẻ yếu, hắn không quan tâm đến công lý hay luật lệ. Với hắn, tất cả chỉ là những quân cờ trên bàn tay mình. Điều này khiến hắn trở thành một phản diện có chiều sâu, một kẻ thù xứng tầm của Luffy. Một trong những điểm sáng khác của Strong World là cách bộ phim dành đất diễn cho Nami. Nếu như những movie trước, cô chỉ đóng vai trò hỗ trợ, thì lần này cô đã trở thành trung tâm của câu chuyện. Tôi rất thích cách Shiki không tìm kiếm kẻ mạnh nhất để làm đồng đội, mà lại chọn Nami, một người có trí tuệ và khả năng điều hướng thiên tài. Điều này không chỉ cho thấy sự thông minh của Shiki, mà còn nhấn mạnh vai trò quan trọng của Nami trong băng mũ rơm. Không chỉ là trận chiến của sức mạnh, cuộc đối đầu giữa hai tư tưởng đối lập, Shiki muốn thống trị tuyệt đối, quyết định ai xứng đáng tồn tại và ai không. Còn Luffy chiến đấu cho lý tưởng tự do, một thế giới nơi không ai có quyền áp đặt ý chí lên người khác. Cuộc chiến này chính là sự chạm trán giữa quyền lực và tự do, một chủ đề mà One Piece luôn nhấn mạnh. Về mặt hình ảnh, Strong World thực sự là một bước tiến lớn so với những movie trước. Những cảnh hành động được đầu tư mạnh tay, từ những trận chiến không trung đến những pha chiến đấu với sinh vật đột biến. Mỗi cảnh quay đều cho thấy sự hoành tráng của bộ phim, không thể không khen ngợi sự chăm chút trong từng khung hình. Tuy nhiên, có một điểm làm tôi chưa hoàn toàn hài lòng. Shiki đã được giới thiệu là một trong những hải tặc huyền thoại, vậy mà khi đối đầu với Luffy, hắn lại bị đánh bại quá chóng vánh. Tôi nghĩ nếu trận đấu này kéo dài hơn, hoặc nếu Shiki có thêm một pha phản công ấn tượng, thì bộ phim sẽ đạt đến một đẳng cấp cao hơn nữa. Dù vẫn còn một vài điểm chưa hoàn hảo, phải công nhận rằng Strong World là một trong những movie đáng nhớ nhất của One Piece. Điều đặc biệt nhất đối với tôi là đây là movie đầu tiên được chính Eiichiro Oda viết kịch bản. Trước đó, các movie One Piece hầu hết đều do đội ngũ sản xuất phim anime thực hiện. Nhưng tới Strong World, Oda đã trực tiếp tham gia. Điều này giúp bộ phim có chiều sâu hơn hẳn những movie trước đó và liên kết chặt chẽ hơn với mạch truyện chính. Movie 6, One Piece, Baron Omatsuri and the Secret Island. Không có những trận chiến hoành tráng, không có những kẻ thù mạnh mẽ theo kiểu thông thường.
Nhưng One Piece Movie 6 lại là một cuộc tấn công tâm lý chậm rãi, bóp nghẹt cả nhân vật lẫn người xem theo một cách đáng sợ nhất. Mọi chuyện khởi đầu như một cuộc phiêu lưu thường lệ của băng mũ rơm khi họ nhận được lời mời đến một hòn đảo nghỉ dưỡng với lời hứa về một kỳ nghỉ miễn phí. Tôi đã nghĩ đây lại là một chuyến hành trình vui nhộn khác. Và tất nhiên, Luffy đồng ý ngay lập tức, kéo theo đồng đội háo hức bước vào một thiên đường mới. Nhưng ngay từ khoảnh khắc đặt chân lên hòn đảo, không khí, màu sắc, cả những nhân vật phụ xuất hiện đều có gì đó sai sai. Một cảm giác bất an len lỏi từ những chi tiết nhỏ nhất. Chủ đảo Baron Omatsuri đón tiếp họ với một lời đề nghị đơn giản. Băng mũ rơm phải vượt qua một loạt thử thách để chứng minh họ là một đội thực sự mạnh. Nghe có vẻ thú vị và dĩ nhiên Luffy chẳng do dự mà đồng ý ngay. Ban đầu những thử thách chỉ là những trò chơi kỳ quái, nhưng càng tiến sâu, càng cảm thấy có điều gì đó không đúng. Không một dấu hiệu, không một manh mối, và chính điều đó khiến bộ phim này trở nên đáng sợ. Nó không đánh vào thể xác mà tấn công trực tiếp vào tâm lý, không chỉ của nhân vật mà còn cả của người xem. Baron Omatsuri có thể không sở hữu sức mạnh vật lý áp đảo hay trả ác quỷ hủy diệt thế giới, nhưng hắn là một trong những phản diện đáng sợ nhất mà tôi từng thấy trong One Piece. Hắn không tấn công bằng vũ lực mà bằng sự chia rẽ. Về mặt hình ảnh, đây chắc chắn là movie One Piece có phong cách khác biệt nhất tôi từng xem. Các nét vẽ méo mó, màu sắc nhợt nhạt, cách chuyển động có phần bất thường, tất cả tạo nên một cảm giác siêu thực, như thể chính tôi cũng đang mắc kẹt trong một cơn ác mộng của băng mũ rơm. Thoạt nhìn, phong cách này có thể khiến fan lâu năm cảm thấy lạ lẫm, thậm chí khó chịu, nhưng càng xem, càng bị cuốn vào bầu không khí u ám của câu chuyện. Đây chính là lựa chọn hoàn hảo để thể hiện sự bóp nghẹt mà bộ phim muốn truyền tải. Không giống như movie khác với nhạc nền hào hứng, One Piece Movie 6 tận dụng âm thanh theo cách tinh tế nhưng ám ảnh. Những khoảng lặng kéo dài, những âm thanh nhỏ bé giữa không gian trống trải và cách mà tiếng động bất chợt bị dập tắt, tất cả đều khiến cho cảm giác căng thẳng đến khó thở. Nhịp phim không dồn dập, không giật gân, nhưng lại có một cách riêng để khiến người xem cảm thấy nặng nề. Nó chậm rãi, từ từ siết chặt bầu không khí, không vội vàng nhưng cũng không để có thời gian thở. One Piece Movie 6, Baron Omatsuri và hòn đảo bí mật không chỉ gây ấn tượng với phong cách đặc biệt và bầu không khí ám ảnh, mà còn đạt được những thành công đáng kể về mặt thương mại. Bộ phim nhận được số điểm 7.2 trên IMDb và 7.77 trên MyAnimeList, phản ánh sự đón nhận tích cực từ người xem. Về doanh thu, phim đạt khoảng 1,23 tỷ yên. One Piece Movie 6 không dành cho tất cả mọi người. Nó không chỉ kể về một trận chiến, mà là một cuộc chiến tâm lý thực sự. Một bộ phim về sự mất mát, nỗi sợ hãi, một ngoại lệ hiếm hoi trong loạt movie One Piece. Nhưng chính vì vậy, nó càng trở nên đặc biệt hơn. Movie 12, One Piece phim Z. Zephyr, một cựu đô đốc hải quân, người chiến đấu để xóa sổ hải tặc nhằm bảo vệ tương lai, nhưng lại bị thúc đẩy bởi nỗi đau và mất mát cá nhân. Ông không chiến đấu vì quyền lực hay tham vọng, mà vì một lý tưởng cực đoan, tạo nên một nhân vật phản diện bi kịch. Z từng là một huyền thoại, người đã huấn luyện Akainu, Kizaru và Aokiji, nhưng sau khi mất đi gia đình và niềm tin vào hải quân, ông quyết định tạo ra công lý của riêng mình, dù có tàn nhẫn đến đâu. Bộ phim đặt ra câu hỏi về ranh giới giữa công lý và thù hận, đồng thời giới thiệu những nhân vật mới thú vị như Ain và Beans. Những nhân vật này không chỉ là đồng minh của Z, mà còn thể hiện sự trung thành và cam kết với lý tưởng của ông. Sự xuất hiện của họ làm cho câu chuyện trở nên đa chiều hơn khi mỗi nhân vật đều có động lực và mục tiêu riêng. Phim không chỉ là một cuộc đối đầu đơn thuần, mà còn là sự xung đột giữa hai hệ tư tưởng, tự do và bảo vệ công lý. Luffy, người tin vào tự do và lựa chọn, đối đầu với Z, người đã mất tất cả và sẵn sàng hủy diệt mọi thứ để bảo vệ công lý của mình. Sự đối lập này tạo nên một cuộc chiến không chỉ về mặt sức mạnh mà còn cả về triết lý sống. Cả hai đều tin rằng mình đang làm điều đúng đắn, nhưng cách họ tiếp cận lại hoàn toàn khác nhau. Điều này khiến cho khán giả phải suy nghĩ về những gì thực sự là công lý và liệu có thể đạt được nó bằng mọi giá. Hình ảnh và âm nhạc trong phim cũng được đánh giá cao, với các trận chiến được dàn dựng công phu và hiệu ứng cháy nổ hoành tráng. Trận đấu cuối cùng giữa Luffy và Z mang đầy cảm xúc, phản ánh rõ ràng sự khác biệt về lý tưởng của hai con người. Phần âm nhạc cũng là một điểm sáng với sự góp giọng của Avril Lavigne và phần nhạc nền được đầu tư kỹ lưỡng, giúp đẩy cao trào cảm xúc trong các trận chiến. Những bản nhạc này không chỉ làm tăng cường độ của các trận chiến mà còn tạo ra một bầu không khí đầy cảm xúc, khiến khán giả hoàn toàn đắm chìm trong câu chuyện. Sự xuất hiện của Aokiji trong vai trò quan sát thêm một lớp sâu sắc cho câu chuyện, phản ánh mâu thuẫn nội bộ trong chính hải quân. Điều này làm bộ phim trở nên sâu sắc hơn, không chỉ tập trung vào hành động mà còn khai thác những mâu thuẫn trong thế giới One Piece. Những khoảnh khắc Kizaru lưỡng lự khi ra tay, hay cách Aokiji quan sát mà không can thiệp, cho thấy Z không chỉ là một tên phản diện cần bị đánh bại, mà là một con người bị tổn thương, cố gắng tìm lại công lý theo cách của riêng mình.
Sự tôn trọng mà các cựu đồng đội dành cho Z cũng cho thấy rằng ông không phải là một kẻ xấu hoàn toàn, mà là một người bị đẩy đến bước đường cùng. Về mặt thương mại, One Piece phim Z đạt doanh thu khoảng 6,87 tỷ Yên, trở thành một trong những movie thành công nhất của One Piece. Phim nhận được đánh giá rất tích cực với điểm số 7.7 trên IMDb, nhờ vào cốt truyện sâu sắc, hành động mãn nhãn và sự xây dựng nhân vật tuyệt vời. Sự thành công này không chỉ đến từ việc nó là một phần của thương hiệu nổi tiếng, mà còn từ việc nó đã mang đến một câu chuyện đầy cảm xúc và ý nghĩa. Với tôi, One Piece phim Z xứng đáng là movie hay nhất của toàn bộ thương hiệu One Piece. Nó không chỉ là một bộ phim hành động giải trí, mà còn đặt ra những câu hỏi sâu sắc về công lý, lý tưởng và sự mất mát. Một bộ phim mà tôi có thể xem lại nhiều lần mà vẫn cảm thấy trọn vẹn. Đó là lý do tại sao One Piece phim Z luôn giữ được giá trị của mình trong lòng khán giả. Cuối cùng, dù có sự phân chia theo thứ hạng, mỗi bộ phim One Piece đều mang đến những trải nghiệm riêng biệt, từ những trận chiến mãn nhãn đến những khoảnh khắc đầy cảm xúc. Đây chỉ là bảng xếp hạng dựa trên quan điểm cá nhân mình và cảm nhận của mỗi người có thể khác nhau. Nếu là một fan của One Piece, có lẽ cách tốt nhất vẫn là tự mình trải nghiệm tất cả các bộ phim. Vì biết đâu một bộ phim nằm ở thứ hạng thấp lại trở thành tác phẩm yêu thích của bạn thì sao? Còn suy nghĩ của các bạn về bảng xếp hạng này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ của mình xuống phần bình luận phía dưới nhé. Còn giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để theo dõi thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!